Dẫn đường tới nhà anh Ken. Và GoTech sẽ trả lời là Thánh mới biết được. Vui lòng thử nói lại. Em phải cho một cái lệnh cụ thể chứ, ví dụ như là đi tới Trường Định bằng Google Maps. Em thực hiện ngay đây. Đấy, là nó được ngay. Ok. Thế thì bây giờ, em thấy có mất 10 phút thôi. Thì bây giờ sẽ trên đường về nhà anh em mình sẽ giới thiệu về màn hình GoTech GT Mazda Pro được không ạ? Ok. Ok, let's go. Chào mừng anh em trở lại với GearUp trong một video giới thiệu đồ chơi. Màn hình Android cho ô tô thì chắc không phải là một món xa lạ với người Việt Nam rồi. Nhưng ở video lần này chúng tôi sẽ giới thiệu tới anh em một màn hình rất là đặc thù, được chế tạo đặc biệt dành cho những mẫu xe Mazda và được gọi là GoTech GT Mazda Pro. Điều mà anh em quan tâm đầu tiên có lẽ là thông số kỹ thuật đằng sau. Nhưng mà thứ tôi muốn nói ở đây đó là nó cực kỳ hợp với Mazda. Và Mazda là một thương hiệu mà phải nói là nó đẹp từ trong ra ngoài. Nên nếu như mà chúng ta sử dụng một màn hình độ lạc tông thì thật sự là nó rất là lãng phí. Với các bạn thì các bạn sẽ có một chiếc máy tính bảng kích thước rất lớn ở đây, sử dụng một cấu hình Android tầm trung và nó được đặc chế cho xe hơi, tức là có thể chạy song song hai hệ điều hành, vừa có Android 10 và vừa sử dụng được cả Mazda Connect nữa. Và tất nhiên là chúng ta sẽ có rất là nhiều những tính năng thú vị ở đây, ví dụ như là ra lệnh bằng giọng nói này, 3 bản đồ chỉ đường này, các cái tính năng giải trí hay là khả năng thích ứng với các thiết bị ngoại vi, sẵn sàng mở rộng bất kể khi nào mà chúng ta cần. Với màn hình ô tô thì em sẽ lựa chọn yếu tố gì đầu tiên khi mua? Em thích cái đẹp, nên là ngoài cái ngoại hình nó đẹp rồi, em cần cái cấu hình và màn hình đẹp nữa. Giống như là việc mà em mua chiếc iPhone này thôi, em cần một cấu hình tốt và một camera đẹp để em có thể sống ảo. Ok, việc thích đẹp nó rõ ràng là rất logic rồi. Ở đây chúng ta có phân giải là 1920 x 720, cũng không có gì để bàn rồi. Còn về phần gọi là đẹp theo kiểu iPhone thì ở đây GoTech họ có một cái giao diện mà anh cho là cũng khá là giống iPhone. Có một cái thanh dock ở bên này với các ứng dụng mà mình hay xài này. Bên này thì có cái này gọi là Today View. Today View giống iPhone, giống iPad bây giờ. Vì là giống với iPhone nên là em thấy rất là đơn giản và tiện lợi. Màn hình to, rất giống với phong cách của một chiếc iPad nếu mà chúng ta xoay ngang. Và nếu như mà thiết kế cho Mazda thì em nghĩ là nó sẽ hợp gu và nó đẹp nữa. Còn nói về giống iPhone thì em nghĩ là nó sẽ người ta còn thích là cái điểm nhanh của nó phải không anh? Đúng rồi, về nhanh thì cũng là một ưu điểm khi nghĩ tới iPhone. Vì vậy thì trước đây người ta hay nghĩ tới những cái máy tính bảng có lẽ là nghĩ rằng là dùng lâu nó sẽ bị giật, bị lag, nhưng bây giờ thì anh cho là nó cũng không phải là mối lo ngại lắm với cái cấu hình gọi là tương đối với cái máy tính bảng tầm trung sử dụng Android bây giờ này. Sau đó thì còn liên quan đến cái chuyện là Android 10 nữa, nền tảng Android 10 cũng là một nền tảng mà nó quản lý đa nhiệm nó tốt hơn rất nhiều rồi. Dạ. Anh Ken ơi, em còn biết là ở Android 10 ấy, người ta có thể là mở 2 ứng dụng song song cùng một lúc nữa. Và bây giờ em thử test, sau đấy thì chuyển qua lại giữa các app anh xem như thế nào nhá. Ok anh. Với phần này thì anh thấy nó cũng là một cái tiện đấy, mình có thể gọi là vừa xem bản đồ này, vừa xem YouTube đúng không? Vừa phục vụ những người đi cùng giải trí, nhưng mà anh thì anh thích hơn ở cái việc là cái màn hình này nó có thể chuyển qua chuyển lại giữa Android 10 và Mazda Connect, vì rõ ràng là những người dùng Mazda sẽ hiểu là Mazda Connect nó là kiểu trái tim của cái xe rồi. Nếu mà chúng ta mà mất bất cứ cái tính năng gì của Mazda Connect thì chắc là dùng nó sẽ rất là đáng tiếc. Tóm lại là bây giờ em test thử, anh chỉ em được không? Ok, đây em phải mở cái app KUI. Đấy. Và em sẽ thấy đầy đủ tất cả các tính năng y như là mình sử dụng cái màn hình Mazda thông thường. Ok, nhất trí luôn anh ơi. Đó, em có thể chuyển qua lại giữa các cái menu này. Rồi ví dụ như em có thể vào đây và chỉnh cái phần này. Đúng rồi, em thử chỉnh cái phần brightness lên sáng hết cỡ. Đó, nó cũng y như là không khác gì cái màn hình Mazda thông thường cả, chỉ có cái là có lẽ là do cái tỷ lệ màn hình nó khác ấy, nên là nhìn hiển thị nó hơi lạ. Ok. Nhưng mà dù gì thì với anh thì cái màn hình Android này vẫn là phải quan trọng nhất là phần điều khiển bằng giọng nói. Và đây ấy, thì màn GoTech GT Pro này sẽ có hẳn 2 trợ lý ảo, tức là có cả GoTech Assistant và trợ lý Kiki AI, là một trợ lý do Zalo AI phát triển. Lát nữa thôi chắc mình sẽ thử xem là liệu là hai cái cô này có mang lại cái hiệu ứng gì khác không. Anh chỉ thấy là hình như giọng của cái cô GoTech này nghe dễ thương hơn. Anh lại thế rồi. Thế nào, bây giờ anh Ken muốn đi đâu để GoTech chỉ đường? Cho anh đi Đà Lạt đi. Ok, Đà Lạt luôn. Dẫn đường đến Đà Lạt. Đang chỉ đường đến Đà Lạt trên ứng dụng Google Maps. Ok. Wow. Ok, thế thì trên đường đi Đà Lạt em có thể cho anh nghe bài
Big City Boy của Binz không? Big City Boy à? Ok. Cũng dễ đúng không? Luôn. Thứ tư. Mở bài hát Big City Boy của Binz trên YouTube. Ok. Rồi. Em ơi. Đang mở bài hát Bestiality của Binz ở trên YouTube. Ok. Giờ mà GoTech mà hướng dẫn được cái cách mua penthouse trên Đà Lạt ấy, thì anh cho là phải 11/10 chứ không phải là 10 nữa rồi. Anh quá đáng thật đấy. Lúc nãy anh bảo là em bảo là đi đến nhà anh đúng không? Anh bảo là chỉ có Thành mới làm được. Bây giờ anh lại còn đi mua penthouse thì chịu rồi. Được vậy là đủ rồi, nhưng mà với anh thì cái tính năng ra lệnh giọng nói cũng là một thứ thực sự là rất cần thiết, đặc biệt là trên những cái màn hình độ, vì màn hình zin thì nó không có nhiều tính năng lắm. Còn ví dụ như ở đây mình sẽ có những thứ ví dụ như là kiểm tra phạt nguội chẳng hạn, thì em sẽ không thể nào mà dừng xe lại để thao tác loằng ngoằng trong này đúng không? Anh sẽ thử luôn cái màn kiểm tra phạt nguội xem nào. Kiểm tra phạt nguội 30A. Vâng, có ngay. Vâng, có ngay. Nghe ngọt ngào quá à. Chúc mừng bạn, phương tiện không có kết quả. Đấy, anh đi cũng không được nghiêm chỉnh lắm, nhưng mà không ngờ là cũng chưa bị phạt nguội. Ngoài ra thì em thấy là bản đồ cũng là thứ rất là quan trọng ở đây. Và Google Maps đã làm rất tốt nhiệm vụ của mình rồi. Tuy nhiên thì ở Việt Nam em thấy 3G cũng chưa thật sự là mạnh, nên làm việc mà có Việt Maps ở đây là thứ rất có giá trị. Đặc biệt là với những người mà hay đi kiểu thâm sơn cùng cốc như anh, nhiều khi đi mà thậm chí đến sóng điện thoại bình thường ấy nó còn mất, thì đúng là phải dùng bản đồ offline rồi. Và ở trên web của GoTech thì ta sẽ thấy rất là nhiều những lựa chọn khác, cao cấp hơn. Và nó cũng là cái hay của màn hình GoTech GT Mazda Pro. Bạn có thể kết nối thêm nhiều thiết bị ngoại vi như là cam hành trình, cam lùi, cảm biến áp suất lốp để cái quá trình lái xe của mình trở nên đầy đủ hơn. Và bên cạnh đó thì sử dụng những cái màn Android này thì với tôi cũng có một cái điểm mạnh nữa mà anh em sẽ được hưởng lợi, đó là nó có cái bộ phân giải tín hiệu điện tử ở đây. Chúng ta có thể tùy chỉnh khá là nhiều thứ với phần âm thanh của xe, và qua đó thì có lẽ cũng sẽ phần nào khiến cho những bộ loa độ nó trở nên hữu hiệu hơn. Một vấn đề mà tôi thấy rất là nhiều bạn quan tâm đó là khả năng tương thích của màn hình Android. Và vấn đề này thì GoTech cũng đã chia sẻ với chúng tôi rồi. Đó là màn hình GT Mazda Pro có khả năng tương thích với tất cả các dòng xe của Mazda, sử dụng jack cắm zin và không đục đẽo mặt táp lô. Điều này cũng tạo ra khá lợi thế cho những anh em sử dụng chiếc Mazda cũ đấy. Vì trước đây thì các bạn sử dụng những cái màn Mazda gốc sẽ chỉ có tiếng Anh và tiếng Trung thôi. Còn bây giờ thì các bạn sẽ có giao diện tiếng Việt hoàn toàn. Và rất là nhiều quà tặng mà tôi thấy cực kỳ cần thiết cho quá trình sử dụng của chúng ta, như là sim 4G này, cam hành trình, thẻ nhớ 32GB và bản quyền Việt Maps nữa. Vừa rồi là toàn bộ video mà chúng tôi giới thiệu tới anh em một món đồ chơi cho xe hơi, một cái màn hình độ GoTech GT Mazda Pro. Một cái thiết bị mà được thương hiệu này họ điều chế, thiết kế riêng cho những mẫu xe Mazda. Rất hy vọng là đã cung cấp cho các bạn những cái thông tin cần thiết trong cái quá trình ra quyết định xem là liệu mình có cần phải độ một cái màn hình cho xe hơi hay không. Và cũng mong rằng giúp các bạn thực sự là ghi áp trong mỗi khi bước lên xe. Và cuối cùng thì đừng quên like và ấn subscribe cho kênh để theo dõi thêm nhiều video khác. Bởi vì video phải nhiều like thì anh Ken phải cho tôi lên hình ạ. Đúng thế.